Ừ. Thế thôi. Trống hết cả mặt. Này lá có dễ không anh? Nó hơi làm ngoằng tí thôi. Cái này hết tần tật đến 5 triệu mày. Còn gì, nó rẻ mà. Anh thấy ai về đây phát nào? Anh cho hạ đấy chứ nhỉ. Hạ thì thứ nào?